Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Chào mừng quý vị và bà con chăn nuôi đã quay trở lại với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây là những nội dung chi tiết của bản tin tuần này. Vận chuyển buôn bán trái phép gia cầm từ Trung Quốc vào Việt Nam diễn biến phức tạp. Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn chỉ đạo nóng. Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn cho biết, thời gian qua, tình trạng vận chuyển buôn bán trái phép gia cầm, sản phẩm gia cầm qua biên giới vào Việt Nam tiếp tục diễn biến phức tạp tại các địa phương thuộc tỉnh Quảng Ninh. Đây có thể là một trong những nguyên nhân dẫn đến chủng virus cúm gia cầm thể độc lực cao, nguy cơ các loại dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm tiếp tục xâm nhiễm từ nước ngoài vào Việt Nam và lây lan sang các địa phương khác, làm ảnh hưởng đến ngành chăn nuôi gia cầm và sức khỏe của người dân. Để tăng cường kiểm soát vận chuyển, buôn bán trái phép gia cầm, sản phẩm gia cầm qua biên giới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đặc biệt quan tâm, chỉ đạo các cơ quan liên quan, chính quyền và các cấp tập trung các nguồn lực để tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, kiểm soát, đặc biệt tại các cửa khẩu, đường mòn, lối mở khu vực biên giới, cảng biển, đường sông để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán, giết mổ, vận chuyển gia cầm, sản phẩm gia cầm trái phép vào Việt Nam. Trường hợp bắt được các lô hàng động vật, sản phẩm động vật vận chuyển bất hợp pháp thì phải tiêu hủy ngay. Trước khi tiêu hủy, lấy mẫu gửi các cơ quan thú y để xét nghiệm bệnh. Chỉ đạo lực lượng có liên quan lập chuyên án đấu tranh với các đối tượng vận chuyển, buôn bán gia cầm, sản phẩm gia cầm nhập lậu qua biên giới, phối hợp với chính quyền địa phương, thực hiện bắt giữ và xử lý nghiêm các vụ nhập khẩu trái phép gia cầm và sản phẩm gia cầm, tổ chức tuyên truyền cho nhân dân khu vực biên giới về sự nguy hiểm của bệnh cúm gia cầm và tác hại khi buôn bán vận chuyển gia cầm không rõ nguồn gốc. Lực lượng quản lý thị trường tại địa phương tăng cường các biện pháp kiểm soát lưu thông, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển buôn bán gia cầm, sản phẩm gia cầm trái phép vào Việt Nam không rõ nguồn gốc trên thị trường. Bản tin tiếp theo, giá vịt giống và thương phẩm tăng cao. Gần 2 tháng qua, giá vịt giống và thương phẩm tại Bắc Giang luôn duy trì ở mức cao, người chăn nuôi thu lãi hàng chục triệu đồng trên 1.000 con vịt thương phẩm. Anh Trần Văn Quyết, chủ chăn nuôi ở thôn Hòa An, xã Đoan Bái, Hiệp Hòa cho biết, gia đình anh vừa bán hơn 3.000 con vịt thương phẩm siêu nạc giống Limao của Pháp với giá 52.000 đồng trên 1 kg. Do được chăm sóc tốt nên đàn vịt có cân nặng từ 3,6 đến hơn 4 kg trên con, anh Quyết thu lãi hơn 50 triệu đồng trên 1.000 con sau 2 tháng nuôi. Được biết, giá vịt tại địa bàn Bắc Giang đang dao động từ 52.000 đến 57.000 đồng trên 1 kg, tăng hơn 30% so với cùng kỳ năm ngoái. Hiện giá ngan cũng đang ở mức cao, dao động từ 65.000 đến 67.000 đồng trên 1 kg, tăng hơn 10% so với cùng thời điểm năm 2022. Giá vịt thương phẩm tăng khiến giá vịt giống cũng tăng theo, dao động từ 18 đến 24.000 đồng trên một con tùy loại giống, tăng gấp gần 10 lần so với dịp đầu năm nay và gần gấp đôi so với thời điểm đầu tháng 9 năm 2022. Hiện giá vịt giống và thương phẩm đang ở mức cao nhất từ trước đến nay. Nguyên nhân là do hồi giữa năm nay, giá vịt thương phẩm thấp, trong khi giá thức ăn chăn nuôi vẫn ở mức cao, nên nhiều chủ chăn nuôi không tái đàn. Bên cạnh đó, thời tiết đang giao mùa nên đàn thủy cầm bị hao hụt nhiều do mắc bệnh khiến cung không đủ cầu. Thưa quý vị và bà con, giá lợn hơi tiếp tục biến động, hộ chăn nuôi vẫn e dè tái đàn. Sau khi giảm về dưới ngưỡng 60.000 đồng một kg, đến thời điểm này, giá lợn hơi chưa có dấu hiệu phục hồi, trong khi thịt lợn nhập khẩu tăng mạnh những tháng gần đây. Trao đổi với phóng viên, ông Trần Văn Tuấn, chủ trang trại quy mô lớn ở Khoái Châu, Hưng Yên cho biết, cách đây nửa tháng, đàn lợn nhà ông đã xuất chuồng. Thế nhưng, ông Tuấn không dám tái đàn vì lo ngại nhiều rủi ro. Lý giải, ông Tuấn cho biết, tình hình dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp, trong khi đó, giá thức ăn chăn nuôi tăng cao, giá thịt lợn hơi lại biến động theo xu hướng giảm. Đến thời điểm này, giá lợn chưa có dấu hiệu phục hồi, giá lợn giống tăng cao và quan trọng hơn là hàng vẫn rất ế ẩm. Theo báo cáo của Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, tháng 8 năm 2023, giá lợn hơi trên cả nước có xu hướng giảm, xuống dưới mốc 60.000 đồng trên 1 kg. Hiện, giá lợn hơi khu vực miền Bắc dao động ở mức 58.000 đến 59.000 đồng trên 1 kg, miền Trung và Tây Nguyên giảm còn 55 đến 58.000 đồng trên 1 kg, khu vực miền Nam còn 56 đến 59.000 đồng trên 1 kg. Phó Chủ tịch Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai, ông Nguyễn Kim Đoán cho biết, từ đầu tháng 6 đến hết tháng 7, giá lợn hơi tăng cao, nhưng từ tháng 8 đến nay, mặt hàng này quay đầu giảm nhanh, cộng với việc giá lợn ở mức thấp trong thời gian dài trước đó, khiến người chăn nuôi nhỏ lẻ treo chuồng, lượng tái đàn thấp, nguồn cung giảm. Nguyên nhân giá giảm là bởi bước vào tháng 7 âm lịch, mùa ăn chay. Theo quy luật thị trường, đây là thời điểm tiêu thụ thịt lợn thấp nhất trong năm. Tiêu thụ tại các trường học cũng ở mức thấp do học sinh nghỉ hè.
Tuy nhiên, mức giá này vẫn cao hơn nhiều so với hồi đầu năm nay. Cục xuất nhập khẩu dự báo năm 2023, nguồn cung lợn sẽ không biến động lớn vì nhiều hộ chăn nuôi khó tái đàn ngay lập tức với quy mô lớn sau khi chịu lỗ trong 2 năm liên tiếp. Bên cạnh đó, lạm phát duy trì ở mức thấp, lương cơ bản tăng có thể là yếu tố hỗ trợ cho tiêu thụ cuối năm dù giá thực phẩm đã tăng nhẹ. Người dân nuôi gia cầm trên mái nhà giữa nước lũ dâng cao. Một gia đình phải nuôi gà trên mái nhà trong bối cảnh nước lũ dâng cao do mưa lũ lớn ở miền Nam Trung Quốc. Đoạn video này được ghi lại tại huyện Bô Bai, thuộc khu tự trị dân tộc Choang, tỉnh Quảng Tây vào ngày 12 tháng 9, cho thấy cảnh người dân cho gà ăn ở trên nóc nhà. Tiếp đó là khung cảnh nước dâng cao khiến cả ngôi nhà trong làng bị ngập, gây ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân. Theo truyền thông địa phương, do mưa lớn, nhiều khu vực đã trải qua tình trạng nước lũ dâng cao đến mức ngang với nhiều tòa nhà. Người dân địa phương đã phải tận dụng mọi biện pháp để lùa gia súc, gia cầm và tài sản cá nhân lên mái nhà, trong bối cảnh các ngôi nhà lớn bị ngập nước. Sự cố này đã gây ra tình trạng mất điện kéo dài tại nhiều khu vực. Hiện tại, hoạt động cứu hộ và cứu trợ đang diễn ra để hỗ trợ người dân địa phương trong tình huống khẩn cấp này. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi ở bản tin số tiếp theo.